Tại sao người chết phải đầy mặt? Hỏi: Kính thưa Thầy, trong lúc nhà có người chết, tại sao lại phải phủ mặt? Theo con nghĩ, khi người chết, có người mặt trắng, có người mặt xám, có người mặt vàng khè. Như thế, tướng trạng của gương mặt thay đổi theo nhân quả của từng người, phải không thưa Thầy? Cho nên phải đầy mặt lại để cho người sống đỡ sợ hãi, phải không thưa Thầy? Trả lời: Theo phong tục của dân tộc Việt Nam, khi có người chết đều có tục lệ đầy mặt. Nhưng sách phong tục tập quán Việt Nam do Toan Ánh biên soạn cũng không nói đến tục lệ đầy mặt người chết. Trong kinh sách Phật giáo cũng không có dạy điều này, nhưng có dạy về cận tử nghiệp, tức là nghiệp lực trước khi chết. Khi một người vừa tắt thở, các duyên trong thân ngũ uẩn chưa phân tán, tức là chưa quại diệt. Lúc bấy giờ, họ đang trải qua một giấc mộng. Giấc mộng đó báo cho biết đây là nghiệp cuối cùng của họ trong kiếp này, chuyển sang kiếp mới. Giấc mộng đó cũng thể hiện một nghiệp lực do quân tập nhân quả trải dài thời gian của một kiếp người. Chính nghiệp lực này đưa người ấy tiếp tục tái sanh kiếp mới của con người. Khi giấc mộng này vừa tan biến, giấc mộng này vừa tan thì thân tứ đại cũng vừa dừng hẳn, nghĩa là thân tứ đại này không còn phục hồi lại được nữa. Trong thời gian nằm mộng thì gương mặt người chết biểu lộ qua màu sắc hoặc những nếp nhăn, cau có, hung dữ hoặc hân hoan, vui mừng, hiền lành, vân vân. Đúng như con đã nghĩ, người chết có khi mặt trắng bệch, có khi vàng khè, có khi xám xịt, vân vân, rồi trở lại bình thường giống như người đang ngủ. Không phải chỉ có sự thay đổi màu sắc và nếp nhăn, mà còn nhiều tướng trạng hiện trên gương mặt, ghê sợ như trợn trừng mắt, há hốc miệng, miếm chặt môi, cắn răng như giận dữ, hoặc le lưỡi, hoặc nói lập bập trong miệng. Có khi cười, có khi khóc, có khi gương mặt biểu lộ ra sự sợ hãi, cũng có khi gương mặt biểu lộ ra sự hân hoan vui mừng. Và cuối cùng, giấc mộng cận tử nghiệp tan biến, thì gương mặt kia trở lại bình thường như người đang ngủ. Nên tục lệ đầy mặt người chết có lẽ để cho người sống đỡ sợ. Vậy, xin những bậc trí giả, các bậc trưởng lão cao niên hiểu và biết rõ phong tục tập quán này, xin mách dùm, chứ trong giáo lý của đạo Phật không có dạy điều này. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn trước. Tại sao phải trói buộc tay chân người chết? Hỏi: Kính thưa Thầy, tại sao người chết phải buộc tay chân vào hai bả vai? Trả lời: Theo phong tục tập quán của dân tộc Việt Nam, rất có nhiều truyền thống mê tín dị đoan, kỳ lạ theo từng vùng địa phương. Đây cũng là một phong tục tập quán ở miền Bắc cũng như ở miền Nam. Khi nhà có người chết thì người ta nhốt mèo lại hết. Những ông bà xưa dạy, khi trong nhà có người chết, không cột tay chân vào bả vai thì sẽ bị quỷ nhập tràng. Quỷ nhập tràng tức là những linh hồn người chết oan ức, tức là chết bất đắc dĩ, chết tức tối, chết không kịp trối trăng gì cả. Những linh hồn người này không đi đột thai được, sống dứt dưỡng theo đình, theo miếu,
theo cây cao bóng mát. Thấy người nào hạp với họ thì bắt bệnh đau. Thấy người nào chết mà hư hỏng, không chịu cột tay cột chân thì nhập vào, khiến cho thây ma bật dậy chạy điên khùng. Đụng vào người nào thì người đó cũng chết theo. Khi đụng như vậy, dù vào người hay cây cối thì thây ma cũng bật té chết trở lại. Do đó, người ta sợ trường hợp này xảy ra nên mới cột tay chân vào bả vai để tránh rước tai họa cho gia đình và những người khác. Trong miền Nam, khi nhà có người chết, người ta không cột tay chân người chết lại mà lại nhốt mèo. Vì trong những con mèo sẽ có con mèo gọi là linh miêu. Nếu con mèo này nhảy ngang qua thấy người chết thì thây ma đứng dậy chạy và đụng ai thì người ấy chết. Nên có người chết trong nhà đều nhốt mèo lại hết. Bây giờ không còn tục lệ đó nữa. Trong kinh sách nguyên thủy của Phật giáo cũng có dạy những điều này. Thường dạy làm những điều thiện, tránh xa những điều ác và đập phá những điều mê tín dị đoan, nhất là xóa bỏ thế giới tư tưởng siêu hình, hoàn toàn không chấp nhận. Cho nên, những gì mê tín dị đoan do các phong tục truyền thống của dân gian có tính cách mơ hồ, trừu tượng, không thực tế thì Đức Phật nhẹ nhàng uốn nắn. Chúng ta là đệ tử của Đức Phật. Ta phải nương theo trí tuệ Phật, quán chiếu cái gì đúng, cái gì sai, để lần lượt dẹp bỏ cho cuộc sống bớt rườm rà và phiền toái. Vì những tục lệ không lợi ích thiết thực, nếu chúng ta chấp nhận thì chúng ta càng vô minh hơn, càng lạc hậu hơn. Nếu cuộc đời còn chấp nhận những điều mê tín lạc hậu, còn mang đầy ắp những truyền thống của tổ tiên mơ hồ trừu tượng, có tính cách vô lý mà không chịu dứt bỏ, vẫn cứ mang cổng trên vai trên cổ mãi, không chịu bỏ xuống, thì quả là người đó quá u mê, vô minh và lạc hậu, không tiến bộ theo kịp thời đại khoa học đang hiện đại hóa cuộc sống loài người. Thầy Tụng hỏi: kính thưa thầy, các cư sĩ tại gia ngày nay học hỏi kinh sách Đại Thừa dạy về tán tụng, cúng bái, làm Bồ Tát hạnh. Các vị ấy tự xem mình tài giỏi hơn ai hết, hơn cả các thầy ở trong chùa nữa. Thưa thầy, như vậy có đúng không? Trả lời: Đại Thừa chế ra Bồ Tát giới để cho hàng cư sĩ thọ giới Bồ Tát, làm việc từ thiện, giúp mọi người cúng bái, tế lễ. Đó là một hình thức của Bà La Môn giáo. Bà La Môn giáo chia người Bà La Môn làm 3 giai đoạn. Thứ nhất, Bà La Môn giáo còn nhỏ thì phải học tập thông suốt kinh điển cúng bái, tế lễ. Đây là giai đoạn học tập. Thứ hai, Bà La Môn giáo trung niên chuyên cúng bái, tế lễ, sống ăn mặc như người thế tục, giống như cư sĩ bây giờ, gọi là phạm chí. Đây là giai đoạn làm từ thiện, tức là Bồ Tát hạnh. Thứ ba, Bà La Môn giáo tuổi già, bỏ nhà cửa, gia đình thân quyến, xuất gia đi tu, nhưng đầu không có cạo. Đây là giai đoạn tu hành của Bà La Môn giáo. Người cư sĩ tụng niệm, cúng tế, làm Bồ Tát hạnh là Bà La Môn tụng niệm. Cho nên, hình thức tổ chức của Đại Thừa là của Bà La Môn giáo. Người cư sĩ hành nghề cúng tế tụng niệm là một Bà La Môn.
họ không phải là một người tu, mà là một người bình thường như thế tục. Chỉ hơn người khác là có đọc kinh sách Vệ Đà và các nghi thức cúng tế, thọ giới Bồ Tát, rồi tự xưng mình là Bồ Tát. Giới Bồ Tát cũng tự họ đặt ra, nên bản chất ngã mạn từ kiêu của họ rất lớn. Những người này ta không nên trách, vì họ là cư sĩ Bà La Môn, chứ không phải cư sĩ Đạo Phật. Đáng trách là trách quý vị tỳ kheo, đầu cạo, mặc pháp y, mà đi làm chuyên mê tín gạt người khác. Chứ còn các vị cư sĩ Bà La Môn này, họ hành nghề của họ, ta không nên trách họ làm gì. Sống chẳng cho ăn, chết làm văn tế rùi. Hỏi: kính thưa thầy, lúc cha mẹ còn sống không phụng dưỡng, đến khi cha mẹ chết làm ma chay thật to để lấy tiếng ở đời, thì có nghĩa lý gì phải không thưa thầy? Trả lời: lúc cha mẹ còn sống phải lo phụng dưỡng để đền đáp ơn sinh thành dưỡng dục. Lúc cha mẹ chết chỉ là ma chay đơn giản, giữ gìn sự im lặng trong những ngày mất mẹ mất cha, nhớ đến công lao cha mẹ, lo làm lụng vất vả nuôi con lớn khôn, nên người hữu dụng cho xã hội. Công ơn ấy rất lớn, không lấy gì sánh được. Cha mẹ chết mà làm ma chay linh đình là báo hiếu hình thức. Làm như thế là để che mắt thế gian. Đạo Phật dạy chúng ta làm những điều chân thật, sống thì thích trầm lặng đơn giản, thiểu dục tri túc, chết thì an táng đơn giản rồi đem đốt. Không cần quan quách sang trọng, không cần nhạc lễ cúng bái tụng niệm, chỉ cần giữ vệ sinh chung, đừng để ô nhiễm môi trường sống. Vì thân tứ đại do đất, nước, gió, lửa hợp thành. Chết thì đất, nước, gió, lửa trở về với đất, nước, gió, lửa. Đức Phật nhìn thân tứ đại là một pháp vô thường, bất tịnh, không có gì đáng quý và lưu giữ, nên khi chết đem đốt bỏ. Nên Phật và các đệ tử của Ngài khi chết đem thiêu đốt bỏ. Trong khi ấy, các nhà Phật giáo Đại Thừa Tây Tạng, Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản khi chết tìm mọi cách để lại nhục thân. Có lần về thăm miền Bắc, chúng tôi có đến thăm nhục thân của Vũ Khắc Minh và Vũ Khắc Trường. Đó là hai bộ xác khô. Phật giáo Tây Tạng muốn giữ xác thân, phải bỏ ruột gan rồi ướp xác chết bằng thuốc. Trung Quốc và Việt Nam thì lại ướp xác bằng chất thuốc đặc biệt bởi không có nước. Gần đây, Trung Quốc và Việt Nam khai quật một nhà mộ và đã nhận được rất nhiều nhục thân toàn là cung nữ, quan chức, vua chúa, như trong báo Nguyệt Sang Giác Ngộ số 35. Di ấn Phật giáo trong nền văn hóa mộ táng cổ ở Nhật. Năm 1963-1965, vô tình các nhà khảo cổ đã khai quật được xác ướp của vua Lê Dụ Tông từ thời Lê Trịnh. Xác còn nguyên, như vua còn đang an tịnh giấc nồng. Quyền Đông Anh, ngoại thành Hà Nội, ở nhà máy thuốc lá, vô tình đào được hai cái xác của hai vũ nữ đời nhà Lê. Xác ướp của bà Phan Thị Nguyên Châu, vợ Thượng thư Trụ Quốc Đặng Đình Tướng, thời Lê Trịnh ở Phủ Lý, Hà Nam vào năm 1968. Tại xóm Củi, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh đã khai quật lăng mộ bà Nguyễn Thị. Thi thể còn nguyên vẹn, thậm chí còn rất đẹp, cơ bắp
còn co duỗi được. Nhiều lít nước được các nhà y học truyền vào cơ thể bà, dẫn hết dưới da thịt, tưởng như bà đang ở bệnh viện. Gần đây như xác ướp Bác Hồ vẫn giữ nguyên vẹn như nằm ngủ. Chúng tôi đi đến đám tang vị bí thư tỉnh Tây Ninh. Xác được tẩn liệm trong một quan tài bằng kính. Từ khi chết đến giờ phút an táng, xác vẫn như người ngủ, không thấy hôi thối, sình trương, chảy nước vàng như các đám tang của dân sự. Qua những nhục thân của quan vua và các thiền sư để lại, thì chúng tôi có một xác định rõ ràng. Nếu một vị thiền sư muốn giữ xác thân của mình mà không cần phải ướp thuốc, thì thiền sư ấy phải nhập diệt thọ tưởng định. Từ trường của diệt thọ tưởng định bảo vệ thân xác, không có một vật gì xâm thực phá hoại cơ thể được, nên xương cốt và da thịt luôn luôn tươi như người còn sống, chứ không phải bộ xương khô. Báo chí có đăng tin bên Đài Loan, người ta đã khai quật mộ của một vị sư được an táng trong một cái lọ và cơ thể còn nguyên vẹn, không phải là bộ xương khô như nhục thân của Vũ Khắc Minh và Vũ Khắc Trường. Qua báo chí, tin tức, đài, chúng tôi có nhận được nhiều tin tức về nhục thân. Đến khi xem các bộ nhục thân này, chúng tôi chẳng thấy có từ trường thiền định nào xung quanh nhục thân ấy. Do đó, chúng tôi xác định những nhục thân này được để lại có nhiều cách ướp xác, hoặc để khô, giữ không nước gió xâm thực, thì cơ thể vẫn còn nguyên vẹn. Tóm lại, Đạo Phật nhìn cơ thể con người là một hợp duyên, không có thật, bất tịnh và quấy trượt. Nên chết là thiêu đốt, không có giữ lại, không coi nó là một vật quý. Vì thế, khi Đức Phật và các đệ tử của Ngài Tịch đều thiêu đốt, không có gì nào để lại nhục thân. Huyền thoại Ngài Ca Diếp ôm y bát vào núi Kê Túc, nhập diệt thọ tưởng định để chờ Đức Phật Di Lặc ra đời trao y bát cho. Đó là một câu chuyện bịa đặt của các tổ sau này. Đức Phật nhìn các pháp trong thế gian này là vô thường, nên Ngài đâu có cần gì mà trao y bát, chỉ có di chúc, nên lấy giới luật và giáo pháp làm thầy mà tu hành. Đời người khổ là vì luôn chấp mọi thứ, chấp thân, chấp tâm, chấp pháp, để mà chịu khổ với sự lầm chấp đó. Sống chẳng cho ăn, chết làm văn tế rùi. Từ những sự việc đó, Phật giáo Đại Thừa triển khai phần lấy giải thưa che mắt, cho nên có những bài tán tụng ma chay như ngày nay chúng ta đã thấy. Sự lừa đảo này chỉ gạt những người vô minh, chứ những người đã am hiểu Phật giáo chân chánh thì không gạt được. Hầu hết lối tụng niệm ba chay của Đại Thừa đều là lối lừa đảo, che mắt thế gian, chứ chẳng có lợi ích gì, mà còn làm cho người sống hao tổn tiền của và vất vả trong những ma chay cúng tế. Cầu mà chẳng có thì lấy cái gì mà siêu? Thấu rõ được như vậy, mới thấy Phật giáo Đại Thừa là một giáo pháp dây mượn của mọi tôn giáo và phong tục con người để thỏa mãn sự ngu si của con người đang sống trong thế giới tưởng siêu hình. Chết là sự nối tiếp của luật nhân quả. Hỏi: kính thưa thầy, bên kia cõi chết, tử thần đã cướp đi người bạn đời của con. Hiện nay đời sống
bỗng trở thành vô vị. Cuộc đời này tẻ nhạt chán chường, hạnh phúc đã mất đi, không bao giờ trở lại. Người ấy đã đi xa, đi mất. Số phận duyên nợ chỉ có thế thôi. Nhưng có lúc con cầu mong cho họ được bình an, nhưng con lại thấy có cái gì không ổn đối với họ. Thân tứ đại này có phải là đất, nước, gió, lửa hợp lại rồi tan đi? Đó là số phận phải không thưa thầy? Xin thầy chỉ cho con biết. Trả lời: không có sự sống sau chết, mà chỉ có sự nối tiếp của luật nhân quả. Giới trí hữu hạn của con người không thể hiểu thấu được sự tiếp nối của định luật nhân quả luân hồi, nên thấy có sanh và có tử. Sự thực sanh tử là một diễn biến của luật nhân quả, xác định sự vô thường của các pháp trong thế gian này. Các pháp trong thế gian này đều chịu luật vô thường, sanh diệt của nhân quả. Vì thế, không có pháp nào trong thế gian này ra khỏi sự chi phối của luật nhân quả, nên các pháp thường sanh diệt theo chu kỳ tuần tự của định luật, và mỗi pháp phải chịu sự biến dịch. Người bạn đời của con gặp nhau trong duyên nhân quả để trả dây, dây trả. Khi dây trả xong thì phải theo định luật nhân quả tiếp tục trả dây sự việc khác. Còn không thấu hiểu được điều đó, nên tạo thêm nhân quả thương nhớ, răng rịch và trói buộc. Không phải trói buộc với nhân quả của người đã mất, mà trói buộc với nhân quả tương ứng. Lòng thương nhớ của con sẽ gặp nhân quả tương ứng với lòng thương nhớ đó để mà trả dây, dây trả. Còn nhân quả kia, tức là người bạn đời của con, đã trả dây xong thì không còn tương ưng với con nữa. Cho nên, con quá vô minh và điên đảo, đã thương nhớ một nhân quả để rồi phải gặt lấy một nhân quả khác đang trói buộc, để kiếp sống đời đời chẳng bao giờ thoát ra khỏi biển khổ sanh tử luân hồi. Còn muốn tu hành giải thoát thì phải đoạn dứt sợi dây kiết sử này. Sợi dây kiết sử này là con đường tiếp tục sanh tử luân hồi đầy đau khổ mãi mãi. Tình cảm của con người là một sợi dây rất khó bứt. Nếu không thấu suốt được luật nhân quả thì không bao giờ đoạn sạch được ái kiết sử. Người tu theo đạo Phật thấy ái kiết sử như là một con rắn độc. Nó từng đem đến nọc độc khổ đau cho con người. Con người là một con người đang bị nọc độc của ái kiết sử. Con là một con người đang bị nọc độc của ái kiết sử. Một người vợ khóc chồng, một người chồng thương vợ là ái kiết sử. Một người mẹ thương con, một người con thương mẹ là ái kiết sử. Nói chung, tất cả các tình cảm thương yêu nhau là ái kiết sử. Người nào đã bi lụy vì tình cảm yêu thương ấy, trong đạo Phật gọi là đã bị nọc rắn nhân quả cắn. Kẻ nào đoạn dứt được nọc độc này là kẻ đó làm chủ rắn độc nhân quả. Nếu không làm chủ được nhân quả thì đời đời kiếp kiếp ta sẽ bị nọc độc rắn nhân quả, làm cho ta sống trong cảnh khổ đau triền miên bất tận. Con cần phải thấu suốt luật nhân quả để không còn buồn khổ vô ích. Trong luật nhân quả, khi một người mất đi thì chỉ còn nghiệp lực của nhân quả tiếp tục tái sanh luân hồi. Và người bạn đời của con đâu còn cái gì gọi là người bạn của con. Thế nên, sự thương nhớ của con chỉ là
nhớ là một hình bóng ảo tưởng của con mà thôi. Cũng như hiện giờ, trong kiếp sống này, con có bao giờ nghĩ đến thương người bạn đời trong kiếp quá khứ của mình chăng? Chắc điều đó không bao giờ có, phải không con? Cũng như người bạn đời của con đã chết, thì trong kiếp khác, họ đâu có còn nhân quả để mà nhớ đến con nữa. Trong họ chỉ biết kiếp hiện tại của họ mà thôi. Cũng như con bây giờ cũng vậy, chỉ có vô minh điên dại đi khóc nhân quả. Nhân quả có nghĩa lý gì đâu. Nó là những hành động của con rắn độc ái kiết sử. Nó đã làm khổ loài người trên hành tinh này, khiến cho nước mắt của con người còn nhiều hơn nước biển. Trên hành tinh này, duy nhất chỉ có đạo Phật mới dạy con người về lý nhân quả. Không có một giáo phái nào mà dạy chúng ta làm chủ như vậy được. Con đủ phước duyên tu tập, hãy dứt sạch ái kiết sự đó đi. Đừng thương dây khóc mướn nhân quả, chẳng có ích gì mà tự con đã làm khổ lấy mình. Triệu Linh tiếp Linh hỏi: kính thưa thầy, lúc lâm chung, theo chúng con nghĩ vong linh vẫn còn trong nhà. Khi mời thầy cúng đến làm lễ, phải triệu vong tiếp vong rồi mới tụng kinh. Như vậy có đúng không thưa thầy? Trả lời: theo đạo Phật, khi một người chết tức là thân tứ đại tan rã. Mà thân tứ đại tan rã thì thân ngũ quẩn không còn sót một thứ gì. Nghĩa là tất cả đều hoại diệt sạch, không có vong linh và thần thức nào còn. Chỉ còn lại nghiệp lực của các hành động thiện ác và nghiệp lực tiếp tục tái sanh luân hồi. Cho nên, đối với đạo Phật, không có triệu linh và tiếp linh, vì có linh đâu mà triệu và tiếp. Cái không có người ta tưởng ra cho có, thì đó là mù quáng vô minh. Người Phật tử không nên nghe theo lời dạy vô minh này. Tất cả thế giới hữu hình, có con người và vạn vật, cỏ cây, đất đá, núi sông, dưới con mắt của Đức Phật chỉ là những hình ảnh huyễn giả, những cảnh tưởng tri không có thật. Vì thế thì cái thế giới vô hình làm sao có thật được mà cầu mà cúng mà triệu linh tiếp linh. Nếu thế gian này có thật thì phải có một vật hằng còn. Nhưng dòng lịch sử của loài người chưa chứng minh có một vật gì hằng còn. Tất cả đều hoại diệt theo thời gian. Linh hồn báo mộng hỏi: kính thưa thầy, trong thời gian từ lúc mới chết đến 49 ngày, người trong nhà thường hay nằm mộng thấy người chết về. Vậy có phải linh hồn người chết về báo mộng hay không? Trả lời: trong nhà có người mới chết, không những 49 ngày mà còn nói rằng có thể đến khi mãn tang 2 năm vẫn còn nằm mộng thấy người chết. Đó không phải linh hồn về báo mộng, mà chính tượng ấm của người thân trong gia đình. Vì tình cảm thương nhớ người mất nên tượng ấm xuất hiện giấc mộng để gặp người thân, chứ không có linh hồn nào cả. Giấc mộng do tưởng thức hoạt động mà thành. Nó thể hiện tình cảm tâm lý và sự ước ao của người sống đối với người chết. Người thân thương nhớ người quá cố thì nằm mơ thấy người chết về. Ước muốn thì sẽ nằm mộng, thấy thành tựu đều ao ước như trúng vé số, hoặc giao cảm nằm mộng, thấy sự việc hay tai nạn xảy đến, đều có đúng như thật. Đó là tưởng giao cảm
biến thành mộng báo trước, tức là trực giác qua mộng. Còn các loại trực giác khác như trực giác qua thân, như máy mắt hồi hộp tim đập, trực giác qua tâm, như tâm lo lắng nghĩ ngợi. Nói về mộng thì quý Phật tử đừng nghĩ rằng có linh hồn người chết, mà hãy biết đó là tưởng thức tự tạo ra bối cảnh theo tâm lý tình cảm của con người, rồi nó tự hiện, chủ khách đều là nó cả. Trong thân ngũ uẩn, nó là tưởng uẩn, còn gọi về thức thì nó gọi là tưởng thức, còn gọi về dục thì nó gọi là tưởng dục, còn gọi về vô minh thì nó được gọi là vô minh tưởng, và gọi về trí tuệ thì nó gọi là tưởng tuệ, còn gọi về tri kiến thì nó gọi là tưởng kiến, còn gọi về tri thì nó gọi là tưởng tri. Tạo điều thiện giúp người chết. Hỏi: kính thưa Thầy, trong khi nhà có người chết, mọi người đều làm điều thiện, cố hồi hướng cho người chết để được siêu thoát. Thưa Thầy, như vậy người chết có được siêu thoát không? Trả lời: theo luật nhân quả, ai làm thiện sẽ được phước, chứ không thể người khác làm thiện mà mình hưởng phước được. Được phước như vậy là không công bằng. Vì công bằng thì phải tự người nào làm điều thiện thì người đó hưởng. Nên Đức Phật dạy, các con tự thắp đuốc lên mà đi, ta không đi thay các con được. Lời dạy như vậy tức là đứng trên đạo lý công bằng. Mọi người muốn thoát khổ thì phải tự mình làm điều thiện, chứ không ai làm điều thiện giúp mình được. Như các Phật tử đã biết, vì làm điều ác mà tâm mình phải khổ, còn người khác làm điều thiện mà tâm mình hết khổ sao được. Chỉ có tự mình làm điều thiện thì tâm mình mới hết khổ. Cho nên, có làm điều thiện để hồi hướng cho người chết thì người chết vẫn thọ khổ, mà người sống làm điều thiện thì người sống hưởng, còn người chết thì không hưởng gì cả. Đức Phật dạy, trên con đường giải thoát ấy phải độc lộ độc trình, không ai đi thế cho ai được. Cũng như cha mẹ đau, đứa con có thương cha mẹ cách gì cũng không đau thế cho cha mẹ được. Ngược lại, cha mẹ cũng vậy, dù thương con cách mấy cũng không thay thế sự đau khổ của con được. Đó là định luật công bằng của nhân quả mà không ai có thể chuyển hóa nghiệp của kẻ khác được. Chiếc áo không che được mắt thánh. Hỏi: kính thưa Thầy, lúc sống không tu tập trau dồi thiện pháp, không sửa tâm tánh những thói hư tật xấu, sống không nhìn đời bằng đôi mắt nhân quả, luôn luôn tạo khổ cho mình và cho người khác. Đến khi chết, mặc áo lục thù, áo hải hội có tác dụng gì không? Trả lời: kinh sách Đại Thừa thường soạn viết ra những điều phi đạo đức, sống làm điều ác, gian tham, tật đố, háo danh, tham của cải tài sản, đủ mọi mánh khóe, thủ đoạn, giết người cướp của, hại mạng chúng sanh, chẳng chút lòng lành, chẳng biết thương xót ai hết, chỉ biết có mình là trên hết. Đến khi chết, chỉ cần mặc áo lục thù hoặc áo hải hội đi xuống Diêm Đình không ai bắt tội. Vì quỷ sứ Ngưu Đầu Mã Diện, Ngục Tốt đều biết đó là đệ tử của Phật nên dị tình tha thứ. Đó là một hình thức trong muôn ngàn hình thức lừa đảo,
lường gạt tín đồ của kinh sách Đại Thừa. Đối với những người còn nhẹ dạ, non lòng, trình độ hiểu biết còn thấp kém, chịu ảnh hưởng sâu nặng những phong tục tập quán lâu đời, nó đã biến thành thói quen, nên có hữu sự chuyện gì thì cứ theo lời dạy trong kinh sách đó mà làm, chẳng dám ném bỏ. Nhưng dù có biết sai đi chăng nữa, nếu không làm thì không chịu được, hoặc sợ mọi người lên án hay chê cười bất hiếu, không thông kinh sách thánh hiền. Đạo đức nhân quả là một đạo luật rất công bằng và công lý. Giả thuyết, nếu Đức Phật có làm những tội ác mà đã đi xuống địa ngục, dù có mặc 100 chiếc y, 25 điều, thì luật nhân quả cũng sẽ không tha tội ông. Vẫn hành tội đúng như những người khác làm tội ác, mà không có chút thiên vị nào. Cho nên, các cư sĩ đừng nghe theo kinh sách Đại Thừa, rồi chừng đó sẽ hối hận ăn năn không kịp. Đừng lấy Đại Thừa che mắt thánh, đừng lấy chiếc áo đạo mà che giấu luật nhân quả. Hãy sống đúng luật nhân quả, đừng làm khổ mình khổ người, thì dù có sống trong cảnh giới nào thì cũng được an vui, hạnh phúc. Có chết đi về cõi nào cũng là cõi cực lạc thiên đàng. Chẳng bao giờ biết sợ đọa địa ngục, và chẳng bao giờ có diêm dương bắt nạt, có ngục tốt la hét, mắng chửi, nạt nộ, hành hạ vân vân. Thời đại khoa học hiện đại, sự hiểu biết quá rõ ràng, đâu còn mê tín lạc hậu như những ngày xưa. Chết mà còn mặc những chiếc áo như vậy chẳng có tác dụng gì cả, chỉ là một trò cười lố bịch cho thiên hạ. Bị kinh sách mê tín lừa đảo mà không biết, thật là ngu si hết chỗ nói. Nói thế, chứ tin hay không tin là tùy quý vị. Chúng tôi chẳng có quyền và chẳng có trách nhiệm gì cả trong vấn đề mê tín dị đoan. Mất tiền mất của là mất của quý vị, chứ chúng tôi chẳng có hao tốn gì cả. Ở đây nói là để cùng nhau suy ngẫm cuộc sống con người, đâu đúng đâu sai, đâu tà đâu chánh, đâu thật đâu giả, vân vân, để cho mọi người sống an vui hạnh phúc, không làm khổ mình khổ người. Đó là tâm nguyện của chúng tôi. Kinh Kỳ Cầu và Điệp Phái. Hỏi: kính bạch thầy, người tín đồ Phật giáo nào hay đi chùa được cho một quyển Kinh Kỳ Cầu nhỏ bằng bao thuốc lá, để khi chết bỏ vào túi áo mang theo, khi gặp quỷ sứ tra xét, đưa cuốn kinh này ra, quỷ sứ biết đó là đệ tử của Phật, không tra xét và không buộc tội. Người nào đến chùa được làm lễ quy y Tam Bảo thì được phát cho lá phái hay tờ điệp. Khi chết, một tờ đem thiêu đốt cháy thành tro than, đem bỏ xuống giếng, hoặc mang ra sông bỏ. Một tờ xếp nhỏ để vào lòng bàn tay người chết mang đi. Làm như vậy có đúng không thưa thầy? Mong thầy chỉ dạy cho chúng con được rõ. Trả lời: điệp phái quy y Tam Bảo là do Phật giáo bị phân chia ra làm nhiều bộ phái. Các tổ muốn biết số người theo Phật giáo bao nhiêu nên lập ra điệp phái. Khi truyền giáo từ Trung Quốc sang Việt Nam, các tổ Đại Thừa biến tờ điệp phái thành loại giấy thông hành cho người chết. Khi xuống địa ngục, nhờ những tờ điệp phái này mà vua Diêm Vương cùng quỷ sứ giảm khinh tội trạng và sớm được đầu thai. Nếu ai không có giấy này thì không được giảm tội,
và có thể ở tù chung thân, không được đi đầu thai. Đây cũng là một sự lừa đảo, lường gạt của các nhà sư Đại Thừa để lôi cuốn người khác theo tôn giáo của mình. Cũng như thời Pháp thuộc cai trị ở Việt Nam, người dân bản xứ nào được giấy tờ giặc Pháp cấp nhập quốc tịch Pháp thì hưởng mọi quyền lợi và không bị bắt bớ tù tội. Cho nên, người nào được làm lễ quy y Tam Bảo là được nhập quốc tịch Thích Ca và quỷ sứ vua Diêm Vương không hành phạt. Thật là một điều bất công, phi đạo lý. Sống trên dương gian, chuyên làm điều ác, chỉ cần có giấy điệp phái của các thầy Đại Thừa hay Phật cấp cho là khỏi bị tù tội. Các nhà Đại Thừa đã biến Phật giáo thành một tôn giáo mê tín, chuyên lừa đảo lường gạt người khác bằng những điều mê tín, lạc hậu, phi đạo đức. Trong khi Đức Phật xác định kẻ nào giết hại chúng sanh, trộm cắp, tà dâm, vọng ngữ, uống rượu sẽ bị đọa địa ngục. Thế mà các nhà Đại Thừa đi ngược lại lời dạy của Đức Phật là một điều gian xảo, chỉ cần có giấy chứng điệp là thoát tội địa ngục. Các nhà Đại Thừa lại còn cho rằng khi trẻ con mới sanh đem vào chùa quy y Phật sẽ không bị tà ma, quỷ quái bắt làm cho đau bệnh, hay hoặc trẻ mới sanh đem đến chùa quy y Phật sẽ được mạnh giỏi và không bị đau ốm, nhờ chư Phật phù hộ cho mạnh giỏi. Trên đây là những điều mê tín mà quý thầy trong các chùa thường dạy tín đồ như vậy, để thu hút tín đồ thường đến chùa cúng bái. Chỉ cần dạy bảo những điều mê tín đó là các thầy chẳng tu hành gì, ngồi không mà ăn, ngồi trong mát ăn bát vàng. Khoảng 10 năm gần đây, có xuất hiện một loại kinh nhỏ bằng gói thuốc hút có tên là Kinh Kỳ Cầu. Trong Kinh Kỳ Cầu dạy, nếu có quỷ sứ hay vua Diêm Vương tra hỏi, thì đưa Kinh Kỳ Cầu ra liền, mới không bị tra hỏi và được đi tái sanh, không xa địa ngục. Mạng chung số thác, quỷ sứ hỏi cầu, đã có kỳ cầu. Diêm Vương tra hỏi, đứng lại mà nói, đã có kỳ cầu. Đó là một loại mê tín phi đạo đức. Nếu làm tội lỗi tức là làm ác, thì chỉ có làm việc thiện mới chuyển hóa được, để thoát khỏi cảnh khổ hay là cảnh địa ngục, chứ không phải có kỳ cầu là tiêu tai thoát nạn. Thật là những tà giáo Đại Thừa bày nhiều điều phi đạo đức. Kinh Kỳ Cầu là một loại kinh tà giáo, ngoại đạo, mượn danh Phật Pháp để lừa đảo tín đồ Phật giáo, làm việc mê tín lạc hậu. Kinh Kỳ Cầu giống như giấy thông hành của giặc Pháp cấp cho những người dân bản xứ trong vùng chúng đã chiếm trong thời chiến tranh. Trong kinh này còn dạy, nếu ai có kinh này thì chư Phật mới biết mà cứu độ. Chẳng có kỳ cầu, Phật mới biết đâu, lâm chung cứu độ. Đúng là một loại kinh tà giáo, chỉ cần cuốn kinh chứ không phải cần tấm lòng giải thoát. Trong khi ấy Đức Phật dạy, phải ly dục, ly ác pháp thì tâm thanh tịnh. Tâm thanh tịnh tức là tịnh độ hay là cực lạc. Chư ác mặc tác, chúng thiện phụng hành, tự tịnh kỳ ý thì chư Phật giáo. Tự tịnh kỳ ý tức là tâm ly dục, ly ác pháp, tức là tịnh độ hay cực lạc hiện tiền. Làm ác thì phải chịu tội, thọ khổ, thọ tai ương, chứ không có ai cứu mình được.
phải dứt trừ làm các điều ác. Thường làm các điều thiện thì dạng tội tiêu trừ, chứ đâu phải tụng kinh mà được dạng tội tiêu trừ. Tụng kinh kỳ cầu, dạng tội tiêu thiên. Họ còn nói cần mang theo trong người để đi đường đều có thần nhân ủng hộ lúc sống cũng như khi chết. Bỏ kinh vào ngực áo người chết. Kinh bỏ túi áo để mà hộ thân, đi xa về gần, tiên thần ủng hộ. Đến ngày lâm chung, con cháu có lòng, bỏ vào trong ngực, thiên trừ tống thực, Phật độ về Tây. Đấy là những giọng lừa đảo dối gạt người, khiến cho những người ngu si mê muội tin tưởng. Tóm lại, từ tờ điệp phái biến thành bùa hộ mạng, trị bệnh trẻ con, đến giấy thông hành đi đường là một sự lừa đảo của giáo pháp Đại Thừa, mà trong các chùa hướng dẫn Phật tử. Đây là giáo dục tín đồ mê tín lạc hậu, để dễ bề móc tiền một cách công khai mà pháp luật nhà nước không bắt tội cướp giật tài sản công dân. Làm điều ác tâm còn đầy đủ tham, sân, si. Nếu được về Tây Phương thì Tây Phương không còn là cực lạc mà là địa ngục, vì bọn người này sẽ về đó trộm cắp lung tung. Kinh này viết ra chỉ gạt người vô minh, người còn lạc hậu, mê tín, chứ làm sao gạt được những người tu sĩ chân chánh, đệ tử của Phật được. Tại sao vậy? Tại vì toàn bộ đệ tử của Phật được dạy về đạo đức nhân quả, nên không có một giáo pháp mê tín nào lường gạt được. Chỉ có những người chưa học đạo đức nhân quả thì dễ bị kẻ khác lừa đảo. Là một tín đồ Phật giáo, chúng tôi rất đau lòng khi gặp những cuốn kinh này mạo danh Phật Pháp, dạy dân gian làm những điều phi đạo đức. Cuối cùng các con hãy cảnh giác. Tờ điệp phái là một giấy chứng thật các con đã quy y theo Phật, chứ không phải là bùa hộ mệnh và cũng không phải là giấy thông hành. Đó là cách thức lừa đảo của quý thầy Đại Thừa. Các con nên nhớ, tự quy y Phật, tự quy y Pháp, tự quy y Tăng, tức là không cần phải giấy tờ chứng điệp gì hết. Nếu lòng của các con hướng về Phật, Pháp, Tăng để tìm đường thoát khổ của cuộc đời, thì khi thực hành với tất cả tâm thành, các con sẽ thấy sự giải thoát thực sự. Đó là các con đã quy y Phật, Pháp, Tăng rồi. Đời sau, người ta muốn kiểm tra xem số tín đồ Phật giáo đã quy y được bao nhiêu mới bày ra điệp phái. Tuần thất hỏi: kính bạch thầy, khi nhà có người chết, trong chùa quý thầy dạy làm tuần thất cho đến 7 thất, tức là 49 ngày, thường tụng kinh Địa Tạng Dương. Vậy thưa thầy, có lợi ích gì cho người chết và những người còn sống trong gia đình không thưa thầy? Trả lời: xưa Đức Phật đã không chấp nhận thế giới siêu hình, thì làm gì có linh hồn người chết mà cầu siêu làm tuần thất, tụng kinh Địa Tạng. Kinh Địa Tạng Dương là một loại kinh mê tín của Đại Thừa giáo, do các tổ biên soạn ra dựa theo sự mê tín của những người dân còn lạc hậu, tin rằng người chết có linh hồn, nên kinh này đặt ra Bồ Tát Địa Tạng xuống địa ngục giải cứu những linh hồn tội lỗi. Nếu ai tụng kinh này và cúng bái lễ, tế lễ, sẽ được Ngài Địa Tạng cứu khổ, thoát khỏi dòng lao lý ở địa ngục. Khi người mới chết, linh hồn được quỷ sứ bắt về hành tội,
Do lúc ông bà ở trên dương thế làm điều ác đức nên chết xuống địa ngục, bị hành xử đủ mọi cực hình. Nên khi trong nhà có người chết, phải đến nhờ quý thầy đại thừa đến tụng kinh cầu siêu, mà thường là đem kinh Địa Tạng Dương ra để tụng, để cầu Ngài cứu họ thoát cảnh địa ngục. Mỗi thất đều có cúng dâng lên hương hoa trà quả, cùng những thực phẩm, bánh trái, cơm canh cúng chư Phật và cầu Ngài Địa Tạng xuống địa ngục giải cứu. Suốt 49 ngày được cúng bái như vậy thì vong linh người chết sẽ khỏi tội đi tái sanh. Làm như kinh sách Đại Thừa dạy như vậy là làm một điều phi đạo đức. Nhờ có làm tuần và tụng kinh Địa Tạng trong 49 ngày mà tiêu tội ư? Tức là trong 49 ngày, những người thân còn sống rước thầy tụng kinh và mua lễ vật cúng bái. Đây là một hành động phi đạo đức. Trong kinh Địa Tạng, Bồ Tát Bổn Nguyện dạy: như có người nào sắp mạng chung, hàng thân quyến trong nhà, nếu có một người vì người bệnh sắp chết đó mà niệm lớn tiếng danh hiệu của một Đức Phật, thời người chết đó trừ trăm tội lớn vô gián, các nghiệp báo khác đều tiêu sạch cả. Kinh Địa Tạng trang 133. Lời như trong kinh này là một lời dạy phi đạo đức rất lớn, lừa đảo những người mê tín lạc hậu. Luật nhân quả là một đạo luật công bằng và công lý. Làm sao lại có Bồ Tát hoặc Đức Phật nào dám giải cho kẻ làm ác? Kẻ làm điều cực ác nên mới đọa vào địa ngục vô gián. Thế mà chỉ cần có một người niệm giúp thì cũng thoát ra khỏi địa ngục vô gián. Như vậy có phải là lời lừa đảo hay không? Thảo nào có nhiều người đem công đức tụng kinh này, hoặc làm đàn tràng thỉnh mời các sư về tụng niệm để cầu cho người thân thương của mình thoát cảnh địa ngục và tất cả các nghiệp báo khác đều tiêu sạch. Kinh sách Đại Thừa dối gạt người bằng nhiều hình thức mê tín, khiến cho con người hao tài tốn của rất nhiều về vấn đề cúng bái, tụng niệm, cầu an, cầu siêu mà chẳng có ích lợi gì thiết thực cho người sống và người chết. Đây là một đoạn kinh lừa đảo dối gạt, làm hao tốn tiền của con người. Có thể họ vẽ cho đến dùng vàng, bạc, đồng, sắt đúc nắn hình tượng Địa Tạng Bồ Tát, đốt hương cúng dường, chiêm lễ ngợi khen, thì chỗ người đó ở có 10 điều lợi ích. Những gì là 10? Một là đất cát tốt màu, hai là nhà cửa an ổn mãi mãi, ba là người chết được sanh lên cõi trời, bốn là người còn sống hưởng sự lợi ích, năm là cầu chi cũng được toại ý cả, sáu là không có tai họa về nước và lửa, bảy là trừ sạch diệt hư hao, tám là dứt hẳn ác mộng, chín là khi ra lúc vào có thần hộ về, 10 là thường gặp bậc thánh nhân. Trên đây là những lời nói xảo trá. Làm gì có chuyện vẽ hình đúc tượng Bồ Tát Địa Tạng thờ cúng mà đất đó lại tốt màu. Đất xấu là đất xấu, chỉ có bón phân đổ rắc mục thì đất mới có màu mỡ trở lại. Còn đất tốt là đất tốt, đất phù sa nên mới tốt, chứ đâu phải thờ hình tượng Bồ Tát Địa Tạng mà tốt được. Thật ra, kinh sách gạt người, chỉ có người mê muội mới tin nó mà thôi. Từ cuốn kinh Địa Tạng, chúng ta suy ra tất cả những cuốn kinh khác cũng đều là loại kinh xảo trá lừa đảo, gây mê tín cho con người.
Đây là một đoạn kinh nói láo nhất. Chúng tôi xin trích ra để quý vị nghiên cứu. Chiêm lễ hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát và đọc tụng kinh bổ nguyện này tự nhiên được rốt ráo xa lìa biển khổ, chứng đạo niết bàn, an vui. Vì thế nên được ủng hộ một cách lớn lao như thế. Trang 154 Kinh Địa Tạng. Muốn lìa biển khổ của cuộc đời để chứng đạo niết bàn đâu phải là một việc dễ làm. Biết bao nhiêu người tu hành bỏ cả công sức vô cùng vô tận mà chưa chắc đã đạt được. Xưa, Đức Phật Thích Ca 6 năm khổ hạnh gần như muốn chết. Sau đó nhờ 49 ngày miên Phật mới chứng được niết bàn. Vậy mà trong kinh này dạy, chỉ cần chiêm lễ và tụng niệm kinh bổn nguyện thì tự nhiên giải thoát biển khổ thế gian, chứng đạo niết bàn. Thật là kinh đại dòng ngữ. Nếu được như trong kinh này dạy, thì Bồ Tát Địa Tạng Dương là hiện thân cho sự phi công bằng và công lý, và hiện thân của ma dương, của ác pháp. Tóm lại, Đạo Phật chủ trương không có linh hồn, nên làm tuần thất là mê tín. Kinh Địa Tạng là kinh Bà La Môn, ngoại đạo, dạy những điều phi đạo đức và lừa đảo. Nhìn vào cuốn kinh có hình Địa Tạng Dương cởi con sư tử lông xanh, hình ảnh ấy phản lại đạo đức từ bi, bình đẳng của đạo Phật. Một vị tu sĩ mà bắt con vật chở mình đi thì còn nghĩa lý gì là tu sĩ đạo Phật? Hình ảnh đó là bắt loài thú làm nô lệ, đó là hình ảnh giai cấp vua chúa. Không có linh hồn thì cầu siêu cho ai? Cầu như vậy có lợi ích gì? Xin quý Phật tử cứ đọc kinh sách của Phật giáo nguyên thủy rồi suy ngẫm, đừng để mắc lừa tài giáo khác. Chết giờ tốt xấu. Hỏi: kính bạch thầy, trong gia đình nào có người chết rất quan trọng là giờ phút tắt thở. Họ đến nhờ ông thầy cúng xem người chết lúc đó giờ tốt hay xấu, giờ trùng hay không trùng. Nếu ông thầy nói chết được giờ tốt, không có trùng, thì gia đình yên tâm. Nếu ông thầy bảo giờ xấu có trùng, thì ông thầy ấy cho bùa yếm để trong gia đình không có người chết nữa. Như vậy có đúng không thưa thầy? Trả lời: không đúng con ạ. Đó là những kinh sách mê tín lạc hậu của người xưa. Khi đời sống con người còn lạc hậu, dân trí chưa cao, kiến thức khoa học chưa có, tầm hiểu biết không nhìn rộng thấy xa được. Con người thời ấy bản chất còn mang tính thú vật, chưa biết đạo đức là gì, chỉ đi lượm trái cây rừng hoặc đào rễ cây mà ăn. Cho nên, trước những hiện tượng thiên nhiên thời tiết thì họ không thể nào hiểu được, nên đành dùng tưởng tri để hiểu. Do tưởng tri để hiểu thì những cái không hiểu được đã biến thành một thế giới siêu hình. Từ tưởng tri thế giới siêu hình, họ mới tưởng tri ngày tháng năm để hoàn thành lịch và dịch số chiêm tinh. Do chỗ không thấu rõ hiện tượng thiên nhiên vũ trụ, nên các nhà tôn giáo và triết gia sản xuất ra biết bao nhiêu loại kinh sách tưởng để thuyết minh các hiện tượng siêu hình. Hiện tượng siêu hình này đã biến thành một loại tai họa rất lớn cho con người trên thế giới. Muốn phá bỏ nó thật là điều nan giải. Nó đã in sâu vào tâm khảm và truyền từ thế hệ trước đến thế hệ sau những cái không đúng sự thật, chỉ là tưởng mà thôi.
Những cái tai hại do con người vô cùng to lớn từ đời này đến người khác. Những cái phi đạo đức đã đưa con người đến chỗ hung ác, gian xảo hơn loài cầm thú, dùng mọi cách lừa đảo lường gạt. Báo công an đã tường thuật không biết bao nhiêu là mánh khóe cưỡng đoạt tài sản của kẻ khác. Chỉ cần 100.000 hay 1 triệu đồng là xem mạng sống của con người không ra gì. Những kẻ đồ trộm đưa cướp này chỉ mua một cuốn sách tự di xem ngày tốt xấu, rồi đi trộm cướp, giết người lấy của mà không bị ai bắt, thì cần gì phải đi lao động khó nhọc mà chưa chắc đã có tiền như đi ăn trộm ăn cướp. Một đêm ăn trộm bằng 3 năm làm, đó là tục ngữ dân gian đã dài như vậy. Trên cuộc đời, thứ nhất là danh, thứ hai là lợi. Các nhà triết học đua nhau đưa ra triết thuyết này, triết thuyết khác, đủ mọi thứ mọi loại. Phần nhiều đều nằm ở trong tưởng thức và luận ra, không thực tế, mơ hồ, trừu tượng. Khi áp dụng vào đời sống con người, vốn đã khổ đau lại càng khổ đau hơn. Như thuyết hiện sinh, thuyết vô ngã của Đại Thừa Giáo, thuyết hữu ngã của Thiền Đông Độ, thuyết hữu thần của các tôn giáo khác, thuyết âm dương của Trung Quốc, thuyết luân hồi tái sanh của Phật giáo Đại Thừa và các tôn giáo khác, vân vân, đều đưa con người quay cuồng trong các học thuyết đạo điên và điên đảo. Thuyết âm dương của Trung Quốc mới có xem giờ tốt giờ xấu, coi cung mạng xung khắc, trong càng khảm cấn chấn tốn ly khôn đoài. Họ lý luận rằng con người khi chết cũng như lúc sanh ra phải ở trong một cung nhất định. Các nhà học giả thời nay đua nhau nghiên cứu triết thuyết trừu tượng này và đã tốn biết bao nhiêu tâm lực và giấy mực. Nhưng nó có đem lại lợi ích cụ thể thiết thực nào cho lời người đâu. Chỉ toàn là luận thuyết để mà cầu danh và càng làm thêm rắc rối cho tư tưởng con người. Những loại triết thuyết này đưa ra biến thành một cuộc nội chiến trong tâm của mọi người. Có những người cuồng tín, tin một cách mù quáng, biến mình thành những công cụ cho những triết thuyết sai khiến. Đó là những tín đồ hăng say, điên khùng, xông vào cái chết và giết người như cỏ rác mà chẳng xót thương. 5 tháng ngày giờ tốt xấu, đó là một triết thuyết về luật âm dương, đưa con người đến chỗ mê tín tận cùng. Mỗi khi làm việc gì cũng xem ngày giờ tốt xấu và tuổi tác có hợp hay không. Hiện giờ ai cũng biết đó là việc mê tín lạc hậu, phi đạo đức. Vậy mà người ta không thể bỏ được tập quán thói quen này, ngay kể cả người có học thức, có kiến thức về khoa học. Đạo đức nhân quả đã xác định kẻ làm ác, dù có xem ngày giờ tuổi tác tốt xấu khi cất nhà, dựng vợ gả chồng cho con cái, hoặc xem giờ an táng, hoặc xem tuổi tác người chết tránh trùng tang, liên tán bằng mọi cách, mua bùa về yểm cho tai qua nạn khỏi, bệnh tật được tiêu trừ và hưởng được phước báo đầy nhà, thì chẳng bao giờ được. Nếu được thì đó là một điều vô đạo đức, không công bằng và công lý. Người ta sanh ra ở đời phải chấp nhận luật nhân quả. Nếu ta làm điều thiện thì ngay đó tâm ta được an vui thanh thản. Đó là phước báo của mình làm ra. Còn nếu mình làm điều ác mà cầu phước báo thì chẳng bao giờ có được. Dù cho
những bậc xem ngày giờ tốt xấu giỏi như Trương Lương, Tiêu Hà, Khổng Minh, Quỷ Cốc Tử cũng không tránh khỏi luật nhân quả. Cho nên Trương Lương phải ẩn bóng, Tiêu Hà bị chết, Khổng Minh thất bại trong việc chấn hưng nhà Hán. Xét cho cùng, từ xưa cho đến nay, có mấy ai xem ngày giờ tốt xấu mà làm nên sự nghiệp đâu. Làm nên sự nghiệp đều do nhân quả thiện của mình. Người xưa nói, tích ác phùng ác, tích thiện phùng thiện. Làm ác gặp khổ, làm lành gặp phước an vui thanh thản. Giờ Hà Nguyệt hỏi: kính bạch thầy, khi Đinh Cửu đưa ra khỏi nhà vào lúc Hà Nguyệt, có phải xem giờ không thưa thầy? Người chết có cần phải cúng cơm 49 ngày mới thôi không thưa thầy? Trả lời: theo sự mê tín lạc hậu của những người xưa, thường sống trong tưởng thức nên dễ bị ảnh hưởng của sách vở mê tín phi đạo đức của nền văn minh Trung Quốc. Cho nên xem giờ tốt xấu rồi mới được chôn cất, để không ảnh hưởng xấu đến con cháu sau này. Phật giáo truyền sang qua Trung Quốc, thấy dân chúng ở xứ này đang tin tưởng vào ngày giờ, năm tháng, tuổi tốt xấu của những người giàu tưởng tượng, nên cũng chế ra những loại sách vở mê tín để bói toán, xem số mạng, dẫn nước tốt xấu. Những nhà thiên văn địa lý dựa vào luật âm dương tạo ra sách vở chiêm tinh, bói toán, dịch số, như Châu Văn Dương, sống trong tù 7 năm ở Vạn Lý Gia, soạn bộ dịch số Quỷ Cốc Tử, Tôn Tử, Trương Lương, Khổng Minh đều là những tay bói toán thần kỳ, biết trước những sự việc xảy ra. Thế mà Châu Văn Dương không tránh khỏi 7 năm tù ăn thịt con. Trương Lương vào núi ở ẩn, Khổng Minh tan mộng phục hưng nhà Hán. Tất cả những sự thành bại trong đời người đều do nhân quả. Không có nhà chiêm tinh bói toán nào giải quyết được luật nhân quả. Không thể nào xem giờ tốt xấu cất nhà Hà Quyệt an táng mà tránh khỏi luật nhân quả. Nếu là chiêm tinh gia, tiên tri mọi việc, sao quý vị không xem giờ tốt xấu để cải lại luật nhân quả, số phận của mình để giàu sang và quyền cao, quan tước trọng? Cớ sao lại đi ngồi ngoài hè đường phố hoặc mở phòng xem bói, xem chiêm tinh tự di, hoặc ẩn náu trong chùa mang hình thức tu sĩ Phật giáo, làm chuyện phi Phật, phi Pháp, phi đạo đức, lừa đảo tín đồ bằng cách xem ngày giờ tốt xấu như các nhà nho lỗi thời? Đúng là không biết nghề nào làm ăn, mượn 3 thứ sách mê tín dị đoan để gạt người nhẹ dạ. Phần nhiều những hạng người có học nho như các thầy đồ nho, học hành thi cử thất bại, và các ông thầy chùa tu chẳng ra tu, mượn chiếc áo tỳ kheo làm những điều mê tín, lường gạt người bằng những trò bịp bợm, xem ngày giờ tốt xấu, cung mạng sao hạn, để khiến người khác sợ hãi, bỏ tiền ra cúng bái tế lễ và tiền tổ tiền sư, đủ mọi thứ để rồi tiền mất tật mang. Luật nhân quả rất công bằng và rất cụ thể. Nếu ai làm điều ác, dù xem ngày giờ tốt xấu cũng không tránh khỏi tai họa. Nếu ai làm một việc lành, dù xem ngày giờ tốt xấu, chẳng cúng sao hạn mà phước báo dần cư đến. Xưa Đức Phật dạy, nếu một người làm ác như cục đá ném xuống hồ, dù cho tụng kinh niệm chú cầu khẩn cho cục đá nổi lên thì nó
chẳng bao giờ nổi. Nếu một người làm thiện giống như những giọt dầu nổi trên mặt nước, dù không cần tụng kinh niệm chú và cầu khẩn, giọt dầu vẫn nổi, không ai làm nó chìm được. Theo đạo Phật, chết là nên thiêu đốt, và chôn cất không cần phải xem ngày giờ tốt xấu, vì thấy người chết bất tịnh, quấy trượt, hôi thối, để lâu sinh ra truyền nhiễm những bệnh tật khổ đau cho người sống. Không có ngày giờ nào là ngày tốt hay xấu. Tốt xấu là do hành động thiện ác của con người tạo ra, để rồi thọ lấy tai nạn, bệnh tật khổ đau, chứ không phải người chết nhằm giờ ngày xấu hoặc hà nguyệt vào giờ ngày xấu, mà con cháu, những người thân trong gia đình sẽ ra tai nạn, bệnh tật. Đạo Phật không hề có chủ trương sự mê tín như vậy. Đạo Phật xây dựng tôn giáo mình trên một nền đạo đức khoa học, phá vỡ những điều mê tín mù mờ, dị đoan, tưởng tượng của những loại kinh sách phản khoa học, phi đạo đức, vân vân. Đạo Phật chủ trương ai làm ác, người ấy chịu quả, chứ không có kẻ này làm mà người khác phải chịu. Đạo Phật không có dạy rằng cha giết người mà con bị tù tội, cha ăn trộm mà con bị chặt tay. Quý Phật tử hãy tin nhân quả và sống cho đúng nhân quả. Đừng làm khổ mình khổ người, thì cuộc đời sẽ được an vui và hạnh phúc. Không bao giờ có tai nạn, bệnh tật nan y xảy đến. Chết muốn chôn vào giờ nào, ngày nào đều tốt. Vì ngày giờ là thời gian tự nhiên của vũ trụ, không bao giờ có tốt xấu. Nếu lúc nào chúng ta cũng làm thiện, làm lành, thì hà tất phải sợ những tai nạn bệnh tật. Xem ngày giờ tốt xấu để chôn cất là những người lạc hậu, mê tín, bị kẻ khác lừa đảo, tiền mất, chẳng ích lợi gì. Hãy mạnh dạn đừng sợ hãi, bất chấp mọi thử thách, lúc nào cũng làm lành, không làm khổ mình khổ người, rồi mọi sự tốt đẹp sẽ đến với mình. Lời bạc trích lời nói đầu của bộ sách Đường về xứ Phật. Người đi tu mà không học là tu mù. Người có học mà không tu như cái tủ đựng kinh sách. Người tu có học hiểu mà không thưa hỏi kinh nghiệm của thiền hữu tri thức, tự kiến giải, tự tu, thì cũng giống như người đi lạc trong rừng sâu, chẳng biết đường ra. Trăm ngàn người đều tu sai, tu không tới nơi tới chốn, tự kiến giải tu tập chưa tới đâu, vội đem ra hướng dẫn người khác tu hành, thì giống như người mù dắt một bầy mù đi, tất cả đều có thể sa hầm lọt hố và chết chìm nhau cả đám. Tất cả những người tu theo đạo Phật hiện giờ đều đang đi trên lộ trình này, đang lạc vào mê hồn trận của kiến giải, tưởng giải. Ngôn ngữ danh từ không đủ để diễn tả chính xác những trạng thái kinh nghiệm tu hành. Một khi muốn hành động tu tập thân tâm một điều gì, thì cần phải thưa hỏi rất kỹ, đừng vội vàng nghe những lý thuyết suông của người khác, và cũng đừng tự nghĩ cho rằng mình đã hiểu, rồi cứ theo sự suy nghĩ hiểu đó mà tu tập thì chẳng bao giờ có kết quả. Hãy bắt đầu tu tập từng bước một, không vội vàng, không nôn nóng. Mỗi bước tu tập là một kết quả cụ thể. Tu tập như vậy, càng ngày càng thấy rõ tiến bộ rõ rệt.
không sợ bị tài giáo, ngoại đạo phỉnh gạt mình. Nhận thức được điều ấy giúp cho mình vững niềm tin ở pháp môn mình đang tu, chính là pháp môn của Đức Phật, không còn sợ sai nữa. Tu sai lạc, nhất là đi vào chỗ thiền ức chế tâm rất là nguy hiểm, có khi bị điên khùng, cẩu quả nhập ma. Đường tu bị dậm chân tại chỗ, không tiến bộ, tu mãi chẳng đi đến đâu, thì uổng phí một đời tu, chẳng lợi gì cho mình, nói gì đến lợi ích cho người. Trong giai đoạn Phật giáo hiện nay, người ta bảo rằng Phật giáo có 84.000 pháp môn. Nếu không vấn đạo rõ ràng, chúng ta sẽ bị Đại Thừa giáo lừa đảo bằng câu này: pháp pháp đều vô ngại và dung thông. Theo như Đại Thừa thì pháp nào cũng của đạo Phật. Người có duyên với pháp môn nào tu đều cũng tốt, cũng được giải thoát, cũng được giác ngộ, tùy theo căn cơ của mỗi người, có thấp có cao, nên pháp môn tu hành cũng vậy. Thế là hiện giờ tất cả mọi người ai cũng tin lời nói này. Không ngờ nhiều người bỏ hết sự nghiệp, gia đình, vợ dại con thơ, cha già mẹ yếu và cả cuộc đời mình để đi tu. Cuối cùng chẳng thấy gì là giải thoát sanh tử luân hồi, làm chủ tâm tham sân si mạn nghi và phiền não của mình. Bởi vậy, kẻ nào cho tất cả các pháp môn tu cũng đều tốt, cũng được, cũng thiện, cũng được giải thoát, cũng chấm dứt đau khổ và luân hồi, thì đó là kẻ nông nổi u mê, không biết tai hại về sau như thế nào, không trí tuệ, thiếu nhận xét, nhắm mắt tin cạn, tin bừa để rồi phải ân hận về sau. Thử hỏi, nếu các pháp tu đều tốt, đều thiện, đều tu tập có kết quả giải thoát như nhau, thì đạo Phật ra đời để làm gì? Có thể bằng dư thừa hay không? Chúng ta còn nhớ khi xưa, Đức Phật tu các pháp môn của ngoại đạo, nhập đến phi tưởng, xứ định. Nghiệm xét lại, thấy thân tâm mình không giải thoát. 6 năm trời khổ hạnh, Ngài tu tập mọi loại pháp môn ức chế tâm, nhất là pháp môn hơi thở. Ngài đến thở ức chế tâm tối đa, tưởng chừng như Ngài sắp chết. Nhận thấy pháp môn này không giải thoát, nên Ngài chuyển qua pháp môn ức chế thân khổ hạnh tối đa. Ngài ăn 7 hạt mè hoặc một ít cháo đậu. Cơ thể vì tiết thực nên kiệt quệ, Ngài đi hết nổi. Nhờ bát sữa dê phục hồi cơ thể, Ngài tỉnh táo và tư duy, biết các pháp ức chế thân tâm không thể tu tập đi đến giải thoát được. Ngài từ bỏ và diễn ly các pháp đó. Ngài đã ra đi, tự mình tìm ra một giáo pháp, một đường lối, một đạo lộ tu tập riêng, đi đến giải thoát, cứu kính, làm chủ sanh già bệnh chết. Lục sư ngoại đạo và các tôn giáo khác thời bấy giờ không có pháp môn này. Một giáo pháp chỉ có 49 ngày tu tập diệt tâm, biết chỉ xả ly thìa tâm ham muốn, từ bỏ ác pháp. Ngài đã thành tựu đạo giải thoát, chứng quả Bồ Đề. Qua sự tu tập của Đức Phật, chúng ta rút tỉa ra được những kinh nghiệm thực tế và cụ thể. Có thể nói, các pháp môn khác không thể làm chủ sự sống chết và chấm dứt luân hồi của kiếp người. Giáo pháp Ngài tìm ra được là một giáo pháp không giống bất cứ một giáo pháp nào của lục sư ngoại đạo và các tôn giáo khác.
trên hành tinh này. Đạo Phật ra đời không nhai lại bã mía của các tôn giáo khác. Pháp môn của Ngài đi từ sự tu tập thức tỉnh giác để giữ trong tâm chánh niệm, tức là xả tâm ly dục, ly ác pháp, không có một chút ức chế tâm nào cả. Lấy tâm nương hành động của thân nội và ngoại, tập tỉnh thức chánh niệm để xả dục, xả ác pháp, tránh không đi vào trạng thái tĩnh lặng ức chế tâm, mà đi vào trạng thái đoạn diệt tâm tham sân si, khiến cho tâm thanh thản, an lạc và vô sự, để đi vào trạng thái thanh tịnh, tức là định của đạo Phật. Nếu đạo Phật mất đi, thì loài người trên hành tinh này chịu thiệt thòi một điều rất lớn, một tai họa không thể lường được. Một bằng chứng hiển nhiên là trên hành tinh này không lúc nào mà chiến tranh chấm dứt. Con người giết con người không gớm tay và không thương xót. Tuy đạo Phật có mặt, nhưng đạo đức của đạo Phật đã mất từ lâu. Con người thiếu đạo đức làm người, một đạo đức nhân quả, không làm khổ mình khổ người. Vì thế khi khoa học tiến triển, phát minh những vật chất phục vụ đời sống con người rất tiện nghi. Vì những vật chất tiện nghi này mà tâm dục con người tăng trưởng, biến con người dần trở thành ác thú, hung dữ. Từ đó, con người tự sát mà không biết, tự làm khổ mà không hay, tự chuốc họa vào thân mà không ngờ. Nếu không có một đạo đức quân bình với khoa học, thì quả địa cầu này một ngày nào đó sẽ bị hủy diệt bởi tâm tham đắm của con người. Người muốn tu theo đúng chính pháp của Đức Phật thì phải chịu khó nghiên cứu cho kỹ các pháp môn. Bởi các kinh sách hiện giờ toàn là của các nhà học giả biên soạn, đụng đâu viết đó theo sở thích của mình, không có kinh nghiệm tu hành, viết mà chẳng thấy trách nhiệm của mình, chỉ biết tên tuổi cầu danh. Họ đâu hiểu rằng soạn viết ra kinh sách như vậy là để lại một tai hại cho bao thế hệ con người sau này. Muốn soạn viết kinh sách có lợi ích cho người đời sau thì phải có thực hành tu tập đến nơi đến chốn. Đời sống phải có đạo hạnh hẳn hoi, phải nhập được các định, làm chủ được sự sống chết. Phải có tam minh đoạn dứt các lậu hoặc chấm dứt luân hồi, thì soạn viết kinh sách mới có ích lợi thiết thực cho người đời sau. Còn ngược lại, tu hành chưa đến đâu, đời sống đạo hạnh chưa ra gì, đức hạnh không có, giới luật vi phạm, thiền định chỉ có hình thức ngồi thiền, sống với những cấp bằng và những kiến giải suông, dựa vào sở tri và nhai lại bã mía của người xưa mà viết soạn kinh sách, thì loại kinh sách đó là kinh sách giết người, giết cả bao thế hệ. Ngày nay, thiền định của đạo Phật đã biến thành thiền định ức chế tâm để nhập vào các định tưởng, triển khai tưởng tuệ, biến thành một loại thiền miệng. Còn loại thiền làm chủ sự sống chết và chấm dứt luân hồi thì được xem là thiền phàm phu ngoài đạo. Cuối cùng, chúng tôi ngưỡng mong các bậc cao minh giới đức đạo hạnh vì đạo đức xã hội, về lợi ích thiết thực chung cho con người và vì đạo Phật. Hãy vui lòng chỉ dạy cho chúng tôi những điều còn sai sót. Xin hãy cùng chúng tôi xây dựng lại một nền đạo đức cho con người, để không còn ai tự làm khổ mình, làm khổ người.
để mang đến cho mọi cá nhân con người một nguồn tâm thanh thản, an lạc và vô sự. Ước mong hãy cùng nhau thắp sáng lại ngọn đèn Phật giáo đang bị lu mờ.